Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa toàn thể quý Phật tử gần xa, cùng tất cả những ai hữu duyên đang lắng nghe và dõi theo kênh Suối Nguồn Phật Pháp hôm nay. Bạn có bao giờ cảm nhận một bàn tay vô hình đang che chở bạn, hay gặp những giấc mơ thấy ông bà, cha mẹ đã khuất? Tháng 7 âm lịch là lúc những bí ẩn linh thiêng xuất hiện. Trong video hôm nay, Suối Nguồn Phật Pháp sẽ dẫn bạn khám phá 7 bí ẩn khiến bạn tin vào sự che chở của gia tiên là có thật, và tìm ra cách kết nối với cội nguồn, sống hiếu hạnh và nhận phước lành trong đời sống hiện đại. Khi những cơn gió mát cuối hạ khẽ lướt qua, mang theo hương sen còn vương vấn trong chiều tím của những ngôi chùa cổ, chúng ta bước vào tháng 7 âm lịch, một thời khắc linh thiêng mà từ ngàn xưa người Việt đã coi như cánh cửa mở ra nơi thế giới hữu hình và vô hình giao hòa. Trong khoảnh khắc này, dường như con người cảm nhận rõ rệt hơn sự hiện diện của những người đã khuất, cha mẹ, ông bà, tổ tiên. Những bóng hình yêu thương vẫn âm thầm dõi theo từng bước chân của con cháu. Người xưa kể rằng tháng 7 không chỉ là mùa Vu Lan báo hiếu, mà còn là thời điểm để chúng ta lắng lòng, chiêm nghiệm về tình thân và nhân quả. Những ngọn hương nghi ngút trên bàn thờ không chỉ là mùi thơm, mà còn là cầu nối vô hình giữa hai thế giới, nơi mà tâm thành của người còn sống được gửi đến những người đã khuất, và phước đức của tổ tiên lại chở che cho thế hệ con cháu. Trong những ngày này, không hiếm những câu chuyện kỳ diệu. Có người nghe thấy tiếng gọi nhẹ nhàng trong giấc mơ, có người cảm nhận hương quen thuộc thoảng qua giữa gió đêm, và cũng có người trải qua những sự trùng hợp đến khó tin, như thể có bàn tay vô hình sắp đặt mọi thứ để nhắc nhở rằng họ không bao giờ đơn độc. Những trải nghiệm ấy không phải mê tín, mà là lời nhắc nhở về sợi dây vô hình của tình thân, nối liền các thế hệ, vượt qua ranh giới sinh tử. Trong ánh sáng của Phật Pháp, Vu Lan không chỉ là lễ hội, mà là một mùa của tỉnh thức, nơi chúng ta được nhắc nhở rằng cha mẹ là Phật sống trong mỗi gia đình, và tổ tiên là gốc rễ để chúng ta có mặt nơi đời này. Khi biết tri ân và báo ân, chúng ta đang gieo hạt giống thiện lành vào vũ trụ, và những việc làm thiện lành trong tháng này, từ bố thí, phóng sinh đến niệm Phật, đều có thể hồi hướng phước đức cho cha mẹ, tổ tiên, mang lại an lành cho cả hai thế giới. Chính vì vậy, trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá 7 bí ẩn linh thiêng của tháng 7, từng câu chuyện, từng hiện tượng tâm linh mà cổ nhân đã ghi chép, truyền lại. Mỗi bí ẩn sẽ là một lời nhắc nhở hiếu hạnh, một cơ hội để chúng ta tỉnh thức, sống thiện lành, và nhận ra rằng bàn tay gia tiên vẫn âm thầm dìu dắt trên hành trình đời sống. Hãy cùng tôi bước vào hành trình này để thấy rằng dưới những bon chen hối hả của đời sống hiện đại vẫn tồn tại một khoảng trời linh thiêng, nơi tình thân chưa bao giờ bị cắt đứt, và nơi mà lòng hiếu hạnh luôn được đánh thức, từng bước dẫn chúng ta đến sự an nhiên, bình thản. Bí ẩn thứ nhất, giấc mộng gặp lại gia tiên. Kính thưa quý Phật tử, tháng 7 âm lịch được xem là thời điểm ranh giới giữa cõi âm và cõi dương trở nên mong manh, khiến giấc mơ không chỉ là khoảng nghỉ ngơi của thân xác, mà còn là cánh cửa mở ra thế giới vô hình. Người xưa tin rằng qua giấc mộng, con cháu có thể gặp lại ông bà, cha mẹ hay những người thân đã khuất. Giấc mộng này không phải lúc nào cũng dài hay rõ ràng, đôi khi chỉ là một nụ cười, một ánh mắt hay lời nhắc nhở ngắn ngủi, nhưng lại đem đến sự an ủi, thức tỉnh và năng lượng thiện lành cho con cháu. Trong kinh Vu Lan, tôn giả Mục Kiền Liên đã gặp mẹ trong cảnh ngạ quỷ, và nhờ công đức cúng dường chư tăng, mẹ được siêu thoát. Giấc mộng trong câu chuyện này không chỉ là hiện tượng tâm lý, mà còn là cách thức để con cháu nhận ra trách nhiệm hiếu thảo và hồi hướng phước đức cho người đã khuất. Ở Nhật Bản, lễ Obon tháng 7 âm lịch theo lịch Nhật là dịp để linh hồn tổ tiên trở về. Nhiều người kể lại trải nghiệm gặp tổ tiên trong giấc mơ, nhận được lời nhắc nhở hoặc sự an ủi. Giấc mộng là nhịp cầu kết nối tâm linh. Khi gặp giấc mộng, hãy chắp tay thắp một nén hương, gửi lời cầu nguyện và sống thiện lành hơn.
Phước đức ấy sẽ như ánh sáng dẫn lối, giúp chúng ta đi qua những thử thách trong cuộc sống. Anh Huy, một nhân viên văn phòng, kể lại rằng một đêm tháng 7, anh mơ thấy mẹ đang đứng bên bếp lửa, ánh mắt dịu dàng, giọng nói trầm ấm nhắc nhở anh về cách sống hiền lành và quan tâm đến gia đình. Khi tỉnh dậy, anh thấy lòng ấm áp và tinh thần sảng khoái, quyết định từ hôm sau chăm sóc bàn thờ cha mẹ kỹ lưỡng hơn, dâng nhang mỗi buổi sáng và thực hiện những hành động thiền lành. Sau vài tuần, công việc thuận lợi hơn, gia đình hòa thuận, và anh tin rằng sự che chở vô hình từ mẹ đã giúp anh vượt qua khó khăn. Trong Phật Pháp, giấc mộng được chia thành 3 loại. 1. Giấc mộng sinh ra từ tâm vọng tưởng. Khi ban ngày ta nghĩ nhiều, tâm thức tạo ra hình ảnh trong chim bao. 2. Giấc mộng do thân thể bất an hoặc mệt mỏi, cơ thể chưa nghỉ ngơi đầy đủ, thần kinh căng thẳng dẫn đến hình ảnh xuất hiện trong mộng. 3. Giấc mộng giao cảm từ cõi vô hình. Đây là loại giấc mộng thực sự có liên hệ với thế giới âm, thường thấy trong tháng 7 khi tình thân và nhân quả kết nối mạnh mẽ. Giấc mộng thấy gia tiên thường thuộc loại thứ 3, nhắc nhở con cháu sống hiếu hạnh, biết tri ân và hồi hướng phước báo cho người đã khuất. Giấc mộng là dấu hiệu sự hiện diện của tổ tiên, đồng thời là lời nhắc nhở về nhân quả và hiếu hạnh. Đức Phật dạy rằng phước đức con cháu có thể hồi hướng cho cha mẹ, ông bà nhiều đời, giúp họ được an lành hơn trong cảnh giới của mình. Khi ta chắp tay thắp nhang, niệm Phật hoặc làm việc thiện sau giấc mộng, năng lượng thiện lành lan tỏa và củng cố mối liên kết âm dương. Giấc mộng là cơ hội để tỉnh thức về sự hiếu hạnh, sống thiện và kết nối với tổ tiên bằng hành động và tâm thành. Cô Nhân sống ở thành phố kể, một đêm cô mơ thấy ông bà nội nhắc nhở việc giữ gìn bàn thờ và quan tâm đến các em trong gia đình. Khi thức dậy, cô cảm thấy trái tim ấm áp và quyết tâm làm việc thiện, không chỉ chăm sóc gia đình mà còn hồi hướng phước đức cho ông bà. Qua trải nghiệm này, cô nhận ra giấc mộng là một nhịp cầu nối giữa cõi âm và dương, giúp cô sống có ý nghĩa và thiện hạnh hơn. Sau mỗi giấc mộng, chúng ta hãy nhớ chắp tay cầu nguyện, niệm Nam Mô A Di Đà Phật hoặc dâng lời tri ân cho tổ tiên. Dâng nhang thành tâm, thắp nhang ở bàn thờ, hướng lòng về người đã khuất. Hồi hướng công đức, mọi việc thiện làm sau giấc mộng, bố thí, phóng sinh, tụng kinh, nên hồi hướng cho cha mẹ, ông bà, tổ tiên. Ghi chép giấc mộng, viết lại chi tiết giấc mơ giúp tỉnh thức và nhận ra thông điệp từ tổ tiên. Sống thiện và hiếu hạnh, điều quan trọng nhất là áp dụng lời nhắc nhở từ giấc mộng vào đời sống hàng ngày. Giấc mộng không chỉ là hiện tượng tâm lý mà còn là biểu hiện của nhân quả. Khi con cháu tích đức và sống hiếu hạnh, phước đức tổ tiên kết hợp với năng lượng thiện lành tạo nên những trải nghiệm kỳ diệu. Ngược lại, khi lơ là, phước đức tổ tiên không được duy trì, con cháu sẽ khó cảm nhận sự che chở và gặp nhiều khó khăn. Hãy trân trọng giấc mộng, xem đó là lời nhắc nhở quý báu từ tổ tiên, giúp ta sống tốt, sống hiếu và gieo hạt giống thiện lành cho tương lai. Giấc mộng gặp lại gia tiên là một trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Tổ tiên vẫn hiện diện âm thầm, theo dõi và che chở. Sống hiếu hạnh và thiện lành sẽ duy trì và tăng trưởng phước đức. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, quay về cội nguồn và gieo hạt giống thiện lành cho đời này và đời sau. Bài học quan trọng, đừng xem giấc mộng chỉ là hư ảo, hãy lắng nghe, tri ân và áp dụng vào đời sống để nhận ra sự che chở vô hình và an nhiên trong tâm hồn. Quý đạo hữu kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm lời Phật dạy và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Bí ẩn thứ hai, sự che chở vô hình trong đời sống. Ngoài giấc mộng, tổ tiên
còn che chở vô hình qua những tình huống kỳ diệu trong đời sống hàng ngày. Đây là hiện tượng mà nhiều người trải nghiệm nhưng khó lý giải bằng lý trí, song lại trở thành dấu hiệu của tình thân và phước đức tổ tiên. Trong tháng 7 âm lịch, khi cửa ngõ âm dương mở, năng lượng thiện lành của tổ tiên tác động mạnh hơn, giúp con cháu tránh nguy hiểm, nhận cơ hội may mắn và vững vàng trong khó khăn. Trong tháng 7, nhiều người trải qua những sự trùng hợp kỳ lạ, xe cộ thoát khỏi tai nạn, gặp may trong công việc hoặc nhận được sự giúp đỡ đúng lúc. Những điều tưởng chừng ngẫu nhiên này, theo Phật Pháp là cảm ứng đạo giao khi tâm hiếu hành gặp phước đức tổ tiên. Anh Khoa, một người lái xe tải miền Trung, kể: một hôm trên đường đi giao hàng, xe anh mất thắng ở một đoạn dốc cao. Trong tích tắc, anh tưởng như không thể thoát. Thế nhưng kỳ lạ thay, chiếc xe bỗng khựng lại giữa dốc, như có bàn tay vô hình giữ lại. Anh thoát nạn hoàn toàn, xe không trượt xuống vực. Sau sự việc, anh nhận ra rằng phước đức tổ tiên đã che chở. Anh thường xuyên thắp nhang, niệm Phật và làm việc thiện. Từ đó công việc thuận lợi, gia đình hòa thuận, và anh cảm nhận sự an lành trong cuộc sống hàng ngày. Phật Pháp gọi hiện tượng này là cảm ứng đạo giao. Khi tâm hiếu hạnh và thiện hạnh của con cháu gặp phước đức tổ tiên, sự che chở xuất hiện đúng lúc. Đây là biểu hiện nhân quả, nối tiếp nhiều đời, không phải ngẫu nhiên. Đức Phật dạy rằng con cháu tích đức, tổ tiên hưởng phước, tổ tiên gieo nhân, con cháu hưởng quả, tạo nên vòng tròn nhân quả liên tục. Hãy tin rằng phước đức tổ tiên luôn theo dõi và bảo hộ, nhưng để nhận được che chở, con cháu phải sống hiếu hạnh, thiện lành và gieo phước. Một gia đình ở miền Bắc khi di chuyển bằng xe máy gặp cơn mưa lớn, đường trơn trượt, tưởng chừng bị tai nạn. Nhưng khi đi qua khúc cua nguy hiểm, họ thoát nạn một cách kỳ diệu. Người cha giải thích: chúng tôi đã dâng hương, tụng kinh và cầu nguyện cho ông bà, tổ tiên trước chuyến đi. Tôi tin rằng phước đức và sự che chở vô hình của tổ tiên đã giữ chúng tôi an toàn. Qua câu chuyện này, chúng ta nhận thấy rằng sự che chở vô hình không phải mê tín, mà là nhân quả và phước đức được duy trì từ nhiều đời. Bí ẩn này nhắc nhở chúng ta rằng may mắn không phải ngẫu nhiên, mà là kết quả của nhân duyên, phước đức tích tụ và hành động hiếu hạnh của con cháu. Khi biết trân trọng, chúng ta đồng thời tiếp nối hạt giống thiện lành cho đời sau. Hãy duy trì thói quen hiếu hạnh, thắp nhang, niệm Phật, cúng dường cho cha mẹ, ông bà và tổ tiên. Tích đức thiện hạnh, giúp đỡ người nghèo, phóng sinh, làm việc thiện. Hồi hướng phước báo, khi làm việc thiện, hãy hồi hướng công đức cho tổ tiên và cộng đồng, giúp năng lượng thiện lành lan tỏa. Định thức và quan sát, khi gặp tình huống khó khăn, tĩnh tâm, cầu nguyện và lắng nghe sự hướng dẫn từ bên trong, nhận ra dấu hiệu che chở vô hình. Sự che chở vô hình không đến từ may mắn ngẫu nhiên, mà là kết quả của phước đức tổ tiên và hành động thiện lành của con cháu. Khi con cháu lơ là hiếu hạnh hoặc sống ích kỷ, sự che chở của tổ tiên giảm đi, khiến họ dễ gặp khó khăn. Khi con cháu sống thiện và tri ân, phước đức tổ tiên tác động mạnh, giúp con cháu tránh nguy hiểm và gặp may mắn. Đây là minh chứng rằng âm dương giao cảm và nhân quả nhiều đời tồn tại trong cuộc sống hiện thực. Một gia đình nhiều đời tích đức hay giúp đỡ người nghèo, phóng sinh và cúng dường, nhận thấy con cháu trong nhà được nhiều cơ hội công việc, học hành thuận lợi và ít gặp tai nạn. Họ tin rằng phước đức tổ tiên đã tạo sự che chở lâu dài, và họ tiếp tục duy trì lòng thiện lành để phước đức không dứt. Qua đó, ta thấy rằng sự che chở vô hình có mối liên hệ mật thiết với nhân quả và hiếu hạnh. Sự che chở vô hình là một trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Phước đức tổ tiên luôn theo dõi và bảo hộ, nhưng phải dựa vào tâm thiện, hiếu hạnh và hành động tích đức của con cháu. Hiểu được điều này giúp ta bớt lo âu, tự tin và an nhiên hơn trong cuộc sống hàng ngày. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân,
sống thiện và gieo hạt giống phước đức cho tương lai, vừa nhận sự che chở, vừa tiếp tục nhân quả tốt đẹp cho đời này và đời sau. Kính thưa toàn thể quý Phật tử gần xa, cùng tất cả những ai hữu duyên đang lắng nghe và dõi theo kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Quý Phật tử kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm lời Phật dạy và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Bí ẩn thứ ba, mùi hương lạ trong gió tháng 7. Một trong những hiện tượng tâm linh kỳ diệu trong tháng 7 là mùi hương lạ bất chợt xuất hiện giữa không gian quen thuộc. Có thể là mùi trầm, hương hoa hoặc mùi món ăn quen thuộc của người thân đã mất. Hiện tượng này khiến nhiều người bối rối, nhưng theo kinh điển Phật Pháp, hương thơm thường đi kèm với năng lượng thiện lành, tượng trưng cho sự hiện diện của tổ tiên, chư Phật, Bồ Tát hoặc chư thiên. Mùi hương lạ không phải để gieo nỗi sợ, mà là lời nhắc nhở về tình thân, hiếu hạnh và sự kết nối âm dương. Nhiều người cảm nhận mùi hương kỳ diệu thoảng qua, hương trầm, hoa sen hay món ăn quen thuộc của cha mẹ. Những mùi hương này mang đến cảm giác ấm áp và bình an. Trong kinh điển, khi chư Phật, Bồ Tát xuất hiện thường đi kèm ánh sáng và hương thơm vi diệu, biểu hiện của công đức và tâm thanh tịnh. Mùi hương là ngôn ngữ vô hình của tổ tiên. Khi cảm nhận được, hãy biết sống thiện hơn, tri ân hơn, vì tâm và cảnh giao hòa, và chính lòng hiếu hạnh sẽ tạo nên sự an lành. Chị Lan sống ở Hà Nội kể, một buổi sáng tháng 7, khi đang dọn dẹp nhà cửa, chị bỗng ngửi thấy mùi trầm quen thuộc mà mẹ thường dùng khi còn sống. Chị xúc động, chắp tay niệm Phật và dâng nhang. Từ đó, chị cảm thấy tâm an hơn, các xung đột trong gia đình giảm hẳn và mọi người sống hòa thuận hơn. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng mùi hương lạ là một dấu hiệu vô hình của sự che chở và nhắc nhở hiếu hạnh. Hương thơm là biểu hiện của năng lượng thiện lành, thường đi kèm với sự xuất hiện của chư Phật, Bồ Tát hoặc Tổ tiên. Trong tháng 7, cửa ngõ âm dương mở, mùi hương có thể là thông điệp từ cõi vô hình, nhắc nhở con cháu sống hiếu hạnh, thiện lành và tích đức. Đức Phật dạy rằng tâm và cảnh luôn giao thoa, và những trải nghiệm tinh thần giúp con người an nhiên, tỉnh thức và nhận ra sự che chở vô hình. Hãy xem mùi hương lạ là lời nhắc nhở để sống thiện, sống hiếu và duy trì kết nối với tổ tiên, thay vì lo sợ hay nghi ngờ. Anh Hùng ở miền Bắc kể, khi đi làm về, anh bỗng ngửi thấy mùi món ăn mà bà nội hay nấu ngày xưa. Anh chắp tay thắp nhang và cầu nguyện cho tổ tiên. Sau đó, anh nhận ra công việc thuận lợi hơn, các quyết định quan trọng được giải quyết suôn sẻ, và anh tin rằng sự che chở vô hình từ tổ tiên đã hiện hữu. Hiện tượng này minh chứng rằng mùi hương lạ không chỉ là hồi ức tâm lý, mà còn là dấu hiệu kết nối với cõi vô hình, giúp con cháu nhận năng lượng thiện lành và an nhiên. Hướng dẫn thực hành khi gặp mùi hương lạ: chắp tay cầu nguyện, niệm Nam Mô A Di Đà Phật hoặc dâng lời tri ân tổ tiên. Dâng nhang thành tâm, thắp nhang tại bàn thờ hoặc nơi yên tĩnh trong nhà. Sống thiện và hiếu hạnh, hành động theo lời nhắc nhở trong tâm, ví dụ giúp đỡ người khó khăn, phóng sinh hoặc chăm sóc gia đình. Hồi hướng công đức, mùi hương lạ gợi nhắc làm việc thiện nên hồi hướng công đức cho tổ tiên và cộng đồng. Dù mùi hương đến từ đâu, nếu giúp con người sống thiện và hiếu, nó mang giá trị thiêng liêng và tạo năng lượng kết nối âm dương. Khi con cháu tích đức và sống hiếu hạnh, mùi hương lạ có thể xuất hiện như dấu hiệu sự che chở của tổ tiên. Ngược lại, nếu con cháu xa rời hiếu hạnh hoặc sống ích kỷ, hiện tượng này ít xảy ra hoặc không được nhận ra, nhắc nhở về việc duy trì phước đức. Đây là minh chứng rằng nhân quả nhiều đời kết hợp với năng lượng thiện lành tạo ra trải nghiệm tâm linh kỳ diệu. Một gia đình lâu đời sống hiếu hạnh, thường xuyên cúng dường, phóng sinh và giúp đỡ người khó khăn, nhận thấy
Mỗi tháng 7, họ đều cảm nhận mùi hương lạ xuất hiện trong nhà, nhắc nhở sống thiện và hiếu. Con cháu học hành thuận lợi, công việc thuận buồm xuôi gió, và gia đình luôn hòa thuận. Qua trải nghiệm này, mùi hương lạ trở thành minh chứng sống về sự che chở và nhân quả từ tổ tiên, giúp họ vững tâm trong đời sống hiện đại. Mùi hương lạ trong gió tháng 7 là một trong 7 bí ẩn linh thiêng nhắc nhở con cháu. Tổ tiên luôn hiện diện và che chở thông qua các dấu hiệu vô hình. Hiện tượng này là lời nhắc nhở sống thiện và hiếu hạnh, không phải mê tín. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, quay về cội nguồn, gieo hạt giống phước đức và nhận ra năng lượng bảo hộ vô hình từ tổ tiên. Khi gặp mùi hương lạ, hãy tĩnh tâm, niệm Phật, thắp nhang và làm việc thiện. Điều này giúp tâm an, gia đình hòa thuận và nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Bí ẩn thứ tư, những sự trùng hợp kỳ diệu trong đời sống. Kính thưa quý Phật tử hữu duyên của kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Trong tháng 7, nhiều câu chuyện kỳ diệu xảy ra khiến con người tin rằng có một bàn tay vô hình dẫn dắt. Chẳng hạn, gặp đúng người vào đúng thời điểm, nhận lời nhắc nhở quan trọng, hay tìm thấy cơ hội may mắn trong những hoàn cảnh tưởng chừng tuyệt vọng. Theo Phật Pháp, những sự kiện tưởng là ngẫu nhiên thực ra là kết quả của nhân quả nhiều đời. Đặc biệt trong tháng 7, khi cửa ngõ âm dương mở, những trùng hợp này thường gợi nhắc về sự hiện diện và che chở của tổ tiên. Trong kinh điển Phật Pháp, các đệ tử gặp Bồ Tát đúng lúc khốn khó để được dẫn dắt và an ủi. Điều này minh chứng rằng nhân duyên và phước đức gia tiên có thể vận hành linh hoạt, giúp con cháu vượt qua khó khăn. Ở Tây Tạng, các nhà sư kể rằng những trùng hợp kỳ diệu trong việc cứu người, gặp cơ hội học hành hay gặp thầy giảng pháp đúng lúc đều được xem là cảm ứng đạo giao khi lòng hiếu hạnh và thiện hành gặp phước đức tích tụ từ tổ tiên. Trùng hợp kỳ diệu là cách tổ tiên nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta không đơn độc trên hành trình đời sống. Khi biết nhận diện nhân duyên và duy trì hành thiện, mỗi sự kiện đều trở thành cơ hội để học hỏi, trưởng thành và gieo phước lành cho tương lai. Anh Long, một thanh niên trẻ ở miền Trung, kể: một hôm, anh vô tình gặp lại một người bạn cũ đang cần tuyển nhân viên. Anh chưa bao giờ nghĩ đến công việc này, nhưng đúng lúc cơ hội mở ra và anh được nhận. Anh nhận ra rằng trùng hợp này không phải ngẫu nhiên, mà có thể là phước đức tổ tiên và nghiệp lành nhiều đời dẫn dắt. Sự việc này khiến anh tĩnh tâm hơn, sống hiếu hạnh và làm việc thiện để duy trì phước đức. Trong kinh điển, Phật Pháp giải thích rằng mọi sự đều có nguyên nhân, không có gì xảy ra ngẫu nhiên. Những trùng hợp kỳ diệu là kết quả của nhân quả nhiều đời khi tâm hiếu hạnh và thiện hạnh của con cháu kết hợp với phước đức tổ tiên tạo ra cơ hội và may mắn. Đây là minh chứng rằng âm dương giao cảm và nhân quả nhiều đời tồn tại trong đời sống hiện thực. Hãy nhận diện các trùng hợp như dấu hiệu nhắc nhở hiếu hạnh, gieo phước và sống thiện lành. Mỗi cơ hội đúng thời điểm có thể là sự gia hộ vô hình từ tổ tiên. Một gia đình ở miền Bắc kể, khi đi du lịch, họ bị kẹt xe nghiêm trọng, tưởng chừng không kịp chuyến bay. Nhưng một sự trùng hợp kỳ diệu, một tuyến đường thay thế mở ra, giúp họ đi đúng giờ. Cha mẹ tin rằng đây là phước đức tổ tiên bảo hộ, vì họ luôn tích đức, hiếu hạnh và dạy con sống thiện. Hiện tượng này minh chứng rằng trùng hợp kỳ diệu không chỉ là may rủi, mà là sự che chở vô hình từ tổ tiên. Thực hành khi gặp trùng hợp. Tĩnh tâm và nhận biết khi gặp sự kiện trùng hợp, đừng coi là ngẫu nhiên, mà quan sát và nhận thông điệp. Niệm Phật, cầu nguyện, dâng lời tri ân và niệm Phật để gửi phước lành cho tổ tiên. Hành động thiện hạnh, thực hiện việc thiện sau trùng hợp để nhân quả tốt đẹp tiếp nối. Ghi chép trải nghiệm giúp nhận ra thông điệp và lời nhắc từ tổ tiên, củng cố lòng tin vào nhân quả. Những trùng hợp kỳ diệu là cơ hội để sống hiếu, gieo phước
và nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Khi con cháu tích đức và sống hiếu hạnh, những trùng hợp kỳ diệu thường xuất hiện, giúp họ tránh nguy hiểm, gặp cơ hội thuận lợi và vững tâm trong đời sống. Ngược lại, nếu lơ là hiếu hạnh, trùng hợp tốt lành ít xuất hiện, nhắc nhở về sự cần thiết duy trì phước đức. Đây là minh chứng sống về âm dương giao cảm, nhân quả nhiều đời và che chở vô hình của tổ tiên. Một gia đình nhiều đời tích đức thường xuyên giúp đỡ người nghèo, phóng sinh và cúng dường, nhận thấy con cháu trong nhà gặp nhiều trùng hợp may mắn, học hành thuận lợi, công việc suôn sẻ và ít gặp tai nạn. Họ tin rằng phước đức tổ tiên kết hợp với thiện hạnh con cháu tạo ra sự che chở và cơ hội kỳ diệu. Qua trải nghiệm này, họ vững tâm, tiếp tục sống hiếu hạnh và gieo phước, đảm bảo phước đức không bị gián đoạn. Những sự trùng hợp kỳ diệu là một trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Tổ tiên luôn hiện diện và dẫn dắt qua nhân quả nhiều đời. Hiện tượng này là lời nhắc nhở sống thiện, hiếu hạnh và duy trì phước đức. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, gieo phước và nhận ra sự che chở vô hình từ tổ tiên, giúp đời sống bình an, vững vàng và an nhiên. Khi gặp trùng hợp kỳ diệu, hãy nhận biết, cầu nguyện, làm việc thiện và tri ân tổ tiên. Điều này giúp tâm an, gia đình hòa thuận và nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Bí ẩn thứ 5, những điềm báo kỳ lạ trong cuộc sống. Kính thưa quý vị Phật tử đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Ngoài giấc mộng, mùi hương lạ và trùng hợp kỳ diệu, nhiều người còn gặp những điềm báo kỳ lạ trong đời sống hàng ngày. Một tiếng động bất thường, một con chim bay lạc, một ánh sáng bất ngờ hay cảm giác linh cảm sâu sắc. Theo dân gian và Phật Pháp, đây là dấu hiệu nhắc nhở từ cõi vô hình nhằm cảnh báo, che chở hoặc hướng dẫn con cháu. Tháng 7 âm lịch, khi cửa ngõ âm dương mở, những điềm báo này thường xuất hiện nhiều hơn, giúp con cháu định hướng trong cuộc sống. Chị Minh ở miền Bắc kể, một buổi chiều tháng 7, chị đang đi dạo thì một con chim bay lạc lao vào cửa sổ. Ban đầu chị sợ hãi, nhưng khi nhìn kỹ, cảm giác bình an tràn ngập. Sau đó, chị nhận được tin tức quan trọng về công việc, mở ra cơ hội thăng tiến. Chị tin rằng điềm báo của chim là thông điệp từ tổ tiên, nhắc nhở chị về sự kiên nhẫn và tỉnh thức trong công việc. Điều này minh chứng rằng điềm báo không phải ngẫu nhiên, mà là sự che chở và hướng dẫn vô hình từ tổ tiên. Phật Pháp dạy rằng mọi hiện tượng trong cuộc sống đều chứa thông điệp, và tâm tỉnh thức sẽ nhận ra ý nghĩa sâu xa. Điềm báo thường xuất hiện khi âm dương giao cảm và nhân quả nhiều đời tác động, nhắc nhở con cháu sống hiếu, tích đức và tu tâm. Đây là minh chứng rằng cõi vô hình và cõi hữu hình luôn giao thoa, và những điềm báo là cầu nối nhắc nhở sống thiện lành. Hãy quan sát các điềm báo, tĩnh tâm, nhận diện thông điệp và thực hành hiếu hạnh, để năng lượng thiện lành được lan tỏa và nhân quả tốt đẹp tiếp tục. Anh Quang, một kỹ sư miền Trung, kể, khi đang làm việc muộn trong tháng 7, anh nhìn thấy một ánh sáng lạ chiếu từ bàn thờ tổ tiên. Ban đầu anh hoang mang, nhưng sau đó anh quyết định niệm Phật, thắp nhang và hồi hướng công đức. Kỳ lạ thay, vấn đề khó khăn trong dự án của anh được giải quyết nhanh chóng, và anh tin rằng sự xuất hiện ánh sáng là điềm báo bảo hộ từ tổ tiên. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng điềm báo không chỉ để cảnh báo, mà còn là sự che chở, dẫn dắt con cháu trong cuộc sống hàng ngày. Thực hành khi gặp điềm báo. Quan sát và tĩnh tâm khi gặp điềm báo, đừng hoảng sợ, hãy nhận diện thông điệp. Niệm Phật, cầu nguyện, thắp nhang, niệm danh hiệu Phật và hồi hướng công đức. Sống thiện và hiếu hạnh, hành động theo thông điệp của điềm báo, ví dụ giúp người khó khăn hoặc chăm sóc gia đình. Ghi chép trải nghiệm giúp nhận ra quy luật nhân quả và sự che chở của tổ tiên, củng cố lòng tin. Điềm báo là công cụ để sống tỉnh thức
hiếu hạnh và gieo phước, giúp nhận ra sự che chở vô hình từ tổ tiên. Khi con cháu tích đức, sống thiện và hiếu hạnh, điềm báo xuất hiện để dẫn dắt, cảnh báo và bảo hộ. Ngược lại, nếu lơ là hiếu hạnh, điềm báo ít xuất hiện hoặc không được nhận ra, nhắc nhở về việc duy trì phước đức. Đây là minh chứng sống về âm dương giao cảm, nhân quả nhiều đời và sự che chở vô hình của tổ tiên. Một gia đình lâu đời sống hiếu hạnh thường xuyên giúp đỡ người khó khăn, phóng sinh và cúng dường, nhận thấy mỗi tháng 7 họ gặp nhiều điềm báo kỳ lạ, ánh sáng, chim, tiếng động hoặc linh cảm. Những điềm báo này giúp con cháu tránh nguy hiểm, nhận cơ hội và duy trì tâm an. Họ tin rằng phước đức tổ tiên kết hợp với thiện hành, con cháu tạo ra sự che chở vô hình. Qua trải nghiệm này, họ vững tâm, tiếp tục sống hiếu hạnh và gieo phước, đảm bảo phước đức không bị gián đoạn. Những điềm báo kỳ lạ là một trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Tổ tiên luôn hiện diện và dẫn dắt qua nhân quả nhiều đời. Hiện tượng này là lời nhắc nhở sống thiện, hiếu hạnh và duy trì phước đức. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, gieo hạt giống phước đức và nhận ra sự che chở vô hình từ tổ tiên, giúp đời sống bình an, vững vàng và an nhiên. Khi gặp điềm báo kỳ lạ, hãy nhận biết, cầu nguyện, làm việc thiện và tri ân tổ tiên. Điều này giúp tâm an, gia đình hòa thuận và nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Bí ẩn thứ 6, những giấc mơ nhắc nhở và hướng dẫn trong tháng 7. Kính thưa quý Phật tử, trong tháng 7 âm lịch, nhiều người gặp những giấc mơ đặc biệt, nơi họ thấy ông bà, cha mẹ hay tổ tiên hiện về. Giấc mơ có thể ngắn ngủi, chỉ là một cái nhìn, một nụ cười, nhưng khi tỉnh dậy, tâm hồn cảm thấy bình an và ấm áp. Theo Phật Pháp, giấc mơ này không chỉ là sản phẩm của tâm tưởng, mà còn là cánh cửa mở ra thế giới vô hình, giúp con cháu nhận thông điệp từ tổ tiên và chư Phật. Anh Nam, một thanh niên ở miền Bắc kể, trong một giấc mơ tháng 7, anh thấy cha đã mất hiện về bên bếp lửa, nhắc nhở anh chăm sóc bàn thờ, dâng hương mỗi sáng và sống hiếu hạnh với mẹ. Khi thức dậy, anh thực hiện lời nhắc đó và nhận thấy công việc thuận lợi, gia đình hòa thuận, tin rằng cha đã che chở từ cõi vô hình. Câu chuyện này minh chứng rằng giấc mơ là lời nhắc nhở sâu sắc từ tổ tiên, giúp con cháu sống hiếu hạnh và gieo phước. Đức Phật dạy rằng cha mẹ là Phật sống trong gia đình. Khi họ qua đời, hình ảnh của họ vẫn tồn tại dưới dạng năng lượng thiện lành và kết nối nhân quả. Giấc mơ nhắc nhở là công cụ giao cảm giữa cõi hữu hình và vô hình, giúp con cháu nhận ra trách nhiệm hiếu hạnh và duy trì phước đức. Đây là minh chứng rằng âm dương giao cảm tồn tại và nhân quả nhiều đời luôn tác động trong cuộc sống. Giấc mơ nhắc nhở chúng ta sống hiếu, tri ân tổ tiên và duy trì tâm thiện hạnh để phước đức lan tỏa và nhận được sự che chở vô hình. Chị Hạnh, một phụ nữ miền Trung, kể, trong giấc mơ tháng 7, bà ngoại hiện về, nhắc chị làm việc thiện, giúp đỡ người khó khăn và phóng sinh. Sau khi thực hiện, chị thấy tâm hồn nhẹ nhàng, công việc thuận lợi và gia đình hòa thuận. Chị nhận ra rằng giấc mơ là lời nhắc nhở và hướng dẫn từ tổ tiên, giúp chị sống đúng với đạo hiếu và tích đức. Thực hành khi gặp giấc mơ nhắc nhở. Ghi chép giấc mơ, việc này giúp nhận diện thông điệp và bài học sâu sắc. Niệm Phật và cầu nguyện, dâng lời tri ân cho tổ tiên và hồi hướng công đức. Hành động thiện hành, làm việc thiện, chăm sóc gia đình và giúp đỡ người khó khăn. Sống hiếu hạnh thường xuyên, giấc mơ nhắc nhở chỉ hiệu quả khi con cháu thực sự duy trì tâm hiếu và thiện. Giấc mơ là công cụ nhắc nhở và dẫn dắt, giúp con cháu tỉnh thức, hiếu hạnh và gieo phước, nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Những giấc mơ nhắc nhở thường xuất hiện khi con cháu tích đức, sống thiện và hiếu hạnh. Ngược lại, nếu lơ là hiếu hạnh,
giấc mơ ít xuất hiện hoặc không được nhận ra, nhắc nhở duy trì phước đức. Đây là minh chứng sống về âm dương giao cảm, nhân quả nhiều đời và sự che chở vô hình của tổ tiên. Một gia đình lâu đời sống hiếu hạnh, thường xuyên giúp đỡ người khó khăn, phóng sinh và cúng dường, nhận thấy hàng năm vào tháng 7, con cháu thường gặp những giấc mơ nhắc nhở ông bà, cha mẹ hiện về dạy bảo hoặc nhắc nhở hành thiện. Những giấc mơ này giúp con cháu sống hiếu, tích đức và nhận sự che chở vô hình từ tổ tiên. Những giấc mơ nhắc nhở là một trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Tổ tiên luôn hiện diện và hướng dẫn thông qua giấc mơ, giúp định hướng và che chở. Hiện tượng này là lời nhắc nhở sống thiện, hiếu hành và duy trì phước đức. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, gieo phước và nhận ra sự che chở vô hình từ tổ tiên, giúp đời sống bình an, vững vàng và an nhiên. Khi gặp giấc mơ nhắc nhở, hãy ghi chép, cầu nguyện, làm việc thiện và tri ân tổ tiên. Điều này giúp tâm an, gia đình hòa thuận và nhận thấy sự che chở vô hình từ tổ tiên. Bí ẩn thứ 7, sức mạnh của lời cầu nguyện và công đức hồi hướng. Thưa quý Phật tử, tháng 7 âm lịch không chỉ là dịp nhìn lại bản thân và gieo phước, mà còn là thời điểm lời cầu nguyện và công đức hồi hướng phát huy sức mạnh. Khi con cháu dâng hương, tụng kinh, niệm Phật, năng lượng thiện lành lan tỏa, chạm đến cõi vô hình. Đây là sợi dây kết nối âm dương, nhắc nhở con cháu tôn kính tổ tiên, sống hiếu hạnh và gieo phước. Chị Lan, một người mẹ ở miền Bắc kể, khi cha mất, chị thường dâng hương, tụng kinh và hồi hướng công đức cho ông. Sau vài tháng, chị nhận thấy gia đình bình an, công việc thuận lợi và con cái ngoan ngoãn. Chị tin rằng lời cầu nguyện và công đức hồi hướng đã tiếp nối phước đức tổ tiên, giúp mọi người được che chở. Câu chuyện này minh chứng rằng lời cầu nguyện và công đức hồi hướng không chỉ lợi ích cho người đã khuất, mà còn cho người còn sống. Đức Phật dạy rằng công đức được tạo ra từ hành thiện, tụng kinh, niệm Phật hay bố thí. Khi hồi hướng cho người khác, đặc biệt là tổ tiên, sẽ giúp họ an lạc và siêu thoát. Đây là minh chứng sống về nguyên lý nhân quả và âm dương giao cảm. Phước lành từ thiện hành của con cháu sẽ tiếp nối phước đức tổ tiên, tạo ra sự che chở và an lạc cho cả hai thế giới. Hãy tích cực hồi hướng công đức, đặc biệt trong tháng 7, để gia tăng phước đức và nhận thấy sự bảo hộ vô hình từ tổ tiên. Anh Hùng, một thanh niên miền Trung, kể, trong tháng 7, anh thường phóng sinh, dâng hương và niệm Phật hồi hướng cho cha mẹ. Một hôm trên đường đi làm, anh gặp một tai nạn giao thông nghiêm trọng, nhưng kỳ lạ thấy không hề bị thương, xe chỉ trượt nhẹ. Anh tin rằng công đức hồi hướng đã bảo hộ anh, đồng thời nhắc nhở anh tiếp tục sống hiếu hạnh và tích đức. Câu chuyện này nhấn mạnh rằng công đức hồi hướng là lực lượng bảo hộ vô hình, giúp con cháu vượt qua thử thách, nhận cơ hội và sống bình an. Thực hành công đức và hồi hướng. Tích cực hành thiện, bố thí, phóng sinh, giúp đỡ người khó khăn, chăm sóc cha mẹ và ông bà. Tụng kinh và niệm Phật tạo năng lượng thiện lành, kết nối âm dương. Hồi hướng công đức, dành công đức cho tổ tiên, người đã khuất hoặc cho tất cả chúng sinh. Ghi chép và quan sát, nhận thấy kết quả phước lành, cơ hội và sự che chở từ tổ tiên. Công đức hồi hướng giúp tâm an, gia đình hòa thuận, con cháu nhận sự che chở và phước đức tổ tiên không ngừng tiếp nối. Khi lời cầu nguyện xuất phát từ tấm lòng thành, chân chính, năng lượng thiện lành lan tỏa đến tổ tiên và thế giới vô hình. Phước đức hồi hướng sẽ tăng cường sự che chở, dẫn dắt và bảo hộ trong đời sống hiện thực. Đây là minh chứng rằng âm dương giao cảm, nhân quả nhiều đời và lòng hiếu hạnh, con cháu cùng nhau tạo ra sự an lạc và thuận lợi trong đời sống. Một gia đình sống hiếu hạnh, thường xuyên dâng hương, niệm Phật và hồi hướng công đức, nhận thấy con cháu trong gia đình gặp nhiều cơ hội thuận lợi, công việc suôn sẻ,
và tránh được nguy hiểm. Họ tin rằng công đức hồi hướng kết hợp với phước đức tổ tiên tạo ra sự bảo hộ vô hình, đồng thời nhắc nhở con cháu tiếp tục sống thiện và hiếu hành. Sức mạnh của lời cầu nguyện và công đức hồi hướng là bí ẩn cuối cùng trong 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7, nhắc nhở con cháu. Tổ tiên luôn hiện diện và dẫn dắt qua công đức hồi hướng. Hiện tượng này là lời nhắc nhở sống thiện, hiếu hành và duy trì phước đức. Tháng 7 là cơ hội nhìn lại bản thân, gieo hạt phước và nhận ra sự che chở vô hình từ tổ tiên, giúp đời sống bình an, vững vàng và an nhiên. Khi dâng hương, tụng kinh, niệm Phật hay hồi hướng công đức, hãy làm từ tấm lòng chân thành. Điều này giúp tâm an, gia đình hòa thuận, con cháu nhận sự che chở và phước đức tổ tiên tiếp nối liên tục. Kính thưa quý Phật tử đang lắng nghe kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Khi những âm thanh cuối cùng của video vang lên và ánh sáng nhẹ nhẹ như len qua khe cửa sổ của tâm hồn bạn, chúng ta hãy một lần nữa lặng yên để suy ngẫm về những điều đã trải qua trong hành trình 7 bí ẩn linh thiêng tháng 7. Tháng 7 không chỉ là một mốc thời gian trên lịch mà là cánh cửa mở ra cõi tâm linh, nơi mà hữu hình và vô hình giao thoa, nơi tình thương của tổ tiên, của cha mẹ, ông bà vẫn âm thầm đồng hành cùng mỗi bước chân của chúng ta. Trong suốt video, chúng ta đã cùng nhau đi qua những giấc mơ gặp lại gia tiên, mùi hương lạ thoảng qua trong gió, những trùng hợp kỳ diệu, linh cảm dẫn lối, điềm báo bất ngờ, giấc mơ nhắc nhở và sức mạnh của lời cầu nguyện cùng công đức hồi hướng. Mỗi bí ẩn, mỗi câu chuyện đều không chỉ là hiện tượng kỳ bí, mà là lời nhắc nhở sâu sắc về nhân quả, về hiếu hành và về sự sống trong hiện tại với lòng biết ơn. Hãy tưởng tượng một đêm yên tĩnh, khi bạn chìm vào giấc ngủ, tâm trí tạm rời xa những lo toan đời thường, bỗng nhiên bạn thấy hình ảnh cha mẹ, ông bà hiện về. Ánh mắt hiền hậu, nụ cười dịu dàng, lời dặn dò nhẹ nhàng, tất cả như một cánh tay vô hình đưa bạn qua những khó khăn trong cuộc sống. Những giấc mơ như thế không đơn giản là sản phẩm của tâm tưởng hay mệt mỏi thể chất. Theo Phật Pháp, đó là sự giao cảm tâm linh, nơi tình thương và nhân quả nối liền âm dương. Đức Phật từng dạy rằng cha mẹ là Phật sống trong gia đình, và khi họ qua đời, hình ảnh của họ không biến mất mà chuyển sang một dạng tồn tại khác, vẫn tiếp tục dẫn dắt, bảo vệ con cháu. Khi ta tỉnh thức và nhìn nhận giấc mơ đó với lòng thành, với tâm hiếu, chúng ta đang gieo vào vũ trụ những hạt giống thiện lành. Nhân quả trong Phật Pháp không phải là điều trừu tượng, nó hiện diện ngay trong những khoảnh khắc giao cảm ấy, và nó tác động đến cuộc sống đời thường của chúng ta một cách rất thực tế, nhẹ nhàng nhưng sâu sắc. Nhìn lại câu chuyện của anh Nam trong video, khi anh lắng nghe lời dặn dò của cha qua giấc mơ, chăm sóc bàn thờ, công việc thuận lợi, gia đình hòa thuận. Đây không chỉ là hiện tượng kỳ diệu, mà còn là bài học về lòng biết ơn và hành thiện, rằng khi con cháu thật sự nhớ về cội nguồn và tri ân tổ tiên, phước đức được khơi dậy, sự che chở vô hình xuất hiện. Một điều kỳ diệu khác mà nhiều người trải qua trong tháng 7 là mùi hương lạ thoảng qua, quen thuộc với người thân đã mất. Có thể là mùi trầm, mùi hoa hay mùi của món ăn ngày xưa cha mẹ hay nấu. Trong kinh điển, chư Phật, Bồ Tát hay chư Thiên xuất hiện thường kèm theo ánh sáng và hương thơm vi diệu, báo hiệu sự hiện diện của cõi thanh tịnh và công đức. Mùi hương trong tháng 7 không chỉ là hiện tượng cảm giác, mà là lời nhắc nhở sống thiện, tri ân và giữ tâm hiếu hành. Khi ta tận hưởng, quan sát và ghi nhớ những khoảnh khắc này, chúng ta đang tích lũy phước đức và nối dài dòng chảy tình thương từ tổ tiên. Người Phật tử hiểu rằng công đức từ hành thiện, niệm Phật hay hồi hướng đều có khả năng tạo ra hương thơm vô hình, lan tỏa đến cả thế giới hữu hình và vô hình. Câu chuyện của anh Quang trong video minh chứng điều này. Khi anh cảm nhận mùi trầm thoảng qua, anh lập tức dâng hương, niệm Phật và mọi khó khăn dường như được giải tỏa. Đây là sự giao hòa giữa hành động thiện lành và sự hiện diện của phước đức tổ tiên.
là minh chứng cho sự che chở vô hình mà con người không thể lý giải bằng lý trí thông thường. Trong cuộc sống, chúng ta thường gặp những trùng hợp khó lý giải, từ việc gặp đúng người, đúng lúc đến những cơ hội bất ngờ mở ra. Trong Phật Pháp, đó là cảm ứng đạo giao, khi phước đức tổ tiên gặp gỡ thiện hạnh của con cháu, dẫn đến những kết quả như sự che chở, bảo vệ hoặc mở ra cơ hội mới. Một ví dụ được nhắc trong video là câu chuyện thanh niên lái xe mất thắng trên đoạn dốc nguy hiểm, nhưng chiếc xe bỗng khựng lại như có ai vô hình giữ lại, cứu mạng anh. Nhìn bằng lý trí khô khan, chúng ta có thể coi đó là sự trùng hợp, nhưng trong ánh sáng Phật Pháp, mọi sự đều có nguyên nhân sâu xa, là kết quả của phước đức tích tụ và nhân quả nhiều đời. Bài học từ những trùng hợp kỳ diệu này là hãy sống hiếu hạnh, gieo phước, hành thiện và ghi nhớ cội nguồn. Khi bạn tích lũy phước đức, bạn không chỉ nhận được sự che chở trong hiện tại, mà còn tạo ra nền tảng vững chắc cho thế hệ tương lai. Trong tháng 7, nhiều người nhận thấy trực giác nhạy bén hơn, linh cảm xuất hiện đúng lúc để tránh nguy hiểm hoặc đưa ra quyết định đúng. Linh cảm này không phải ngẫu nhiên, mà là âm thanh của phước đức tổ tiên, là tiếng nói của nhân quả, là sự dẫn dắt vô hình từ những người đã khuất. Ví dụ như trường hợp chị Hạnh, nhờ linh cảm cứu người gặp nạn, từ đó chị nhận ra rằng linh cảm là báo hiệu của thiện hạnh và nhân quả, cần được lắng nghe, nuôi dưỡng bằng tâm thanh tịnh, niệm Phật và hành thiện. Đây là bài học quan trọng, âm dương, nhân quả và thiện hạnh luôn song hành, và chúng ta cần tinh tấn để nhận ra và ứng dụng. Ngoài giấc mơ, mùi hương và trùng hợp, điềm báo xuất hiện trong đời sống thường nhật cũng là cách gia tiên nhắc nhở con cháu. Nó có thể là một con chim bay ngang cửa, một ngôi sao rực rỡ trên bầu trời, hay một cảm giác bất chợt khiến bạn dừng lại. Những điềm báo này, khi được quan sát và nhận thức bằng tâm tỉnh thức, sẽ giúp chúng ta tránh xa nguy hiểm, đưa ra quyết định đúng đắn và tích lũy phước lành. Bài học rút ra là đừng bỏ qua những dấu hiệu nhỏ, hãy tĩnh tâm, quan sát và áp dụng lời Phật dạy để dẫn dắt cuộc sống. Những giấc mơ nhắc nhở và lời cầu nguyện hồi hướng là bí ẩn cuối cùng và mạnh mẽ nhất trong tháng 7. Khi chúng ta dâng hương, tụng kinh, niệm Phật và hồi hướng công đức, chúng ta kết nối âm dương, gieo phước và nhận sự che chở từ gia tiên. Câu chuyện chị Lan phóng sinh, hồi hướng công đức cho cha mẹ, gia đình bình an, anh hùng hồi hướng công đức và tránh được tai nạn giao thông là minh chứng sống động. Trong Phật Pháp, công đức và lời cầu nguyện không bao giờ mất đi, mà luôn lan tỏa, bảo hộ và nâng đỡ con cháu trong hiện tại và tương lai. Kính thưa quý Phật tử, tháng 7 là mùa yêu thương, báo hiếu và kết nối âm dương. Sống hiếu hạnh, tri ân tổ tiên, gieo phước và hành thiện sẽ giúp bạn nhận ra sự che chở vô hình. Mọi hiện tượng kỳ lạ, dù là giấc mơ, mùi hương, trùng hợp hay điềm báo, đều nhắc nhở ta nhìn lại bản thân, sống thiện và tĩnh tâm. Lời cầu nguyện và công đức hồi hướng là công cụ thiêng liêng để duy trì kết nối với tổ tiên và tạo phước cho bản thân lẫn con cháu. Hãy để trái tim bạn mở ra, lắng nghe sự dẫn dắt vô hình, cảm nhận tình thương từ cội nguồn và sống mỗi ngày với lòng biết ơn và hiếu hạnh. Khi làm được như vậy, mọi bước đi trong đời sẽ nhẹ nhàng, an nhiên và vững chãi. Tháng 7 không phải là tháng của sợ hãi, mà là tháng của yêu thương. Hãy sống hiếu hạnh, gieo phước lành, cầu nguyện và hồi hướng công đức. Hãy tin rằng dù bạn ở nơi đâu, gia tiên vẫn âm thầm dõi theo, bảo hộ và dìu dắt bạn qua mọi chông gai của cuộc sống. Nếu những câu chuyện vừa rồi chạm đến một phần nào trong tâm bạn, thì việc nhấn nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp cũng chính là cách gieo duyên lành. Mỗi lượt thích, mỗi bình luận đều giống như thắp lên một ánh sáng nhỏ cho ai đó đang lạc lối, hoặc gửi đi một làn gió ấm lành đến muôn phương. Một bình luận đơn giản A Di Đà Phật cũng có thể trở thành cầu nối năng lượng thiện, tạo duyên lành cho cả bản thân và người khác. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.
trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Nam Mô Đại Hiếu Mục Kiện Liên Bồ Tát Ma Ha Tát.